forging fire forever. We are linked together, together. Ổn quá sao dừng. Đây đây đứng mình đứng ở đây, mình đứng ở đây. Mình đứng ở đây tao lên ổn nó đợi vậy. Của mày không xe ngàm hả? Lấy dây buộc lại. Lấy cái dây rút đi, lấy cái dây nãy buộc lại.
lo nào. Có cái việc chuyên nghiệp, chuyên tạo nghiệp. Thảo ơi, cái ông Dũng muốn mua cái xe này mà chở đi chở rau này. Nani?